Bây giờ mọi người chúng ta sẽ về tư thế cây thuốc thẳng nhé mọi người. Xòe rộng bàn tay, bấu đầu ngón tay xuống, sau đấy nâng gối lên, đùi chân ra sau, quay ngược về phía trước. Bắt đầu chúng ta sẽ bật nhảy 10 nhịp nhé. Bắt đầu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Giữ lại ở đây. Rồi chúng ta bắt đầu bật nhảy lần thứ hai. Bắt đầu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rồi bắt đầu bật nhảy lần thứ ba. Bắt đầu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rồi từ từ hạ cơ thể xuống, nằm lên thả của mình luôn và úp lên thả của mình, giữ hai tay về phía trước, giữ hai tay về phía trước, hạ cả chúng ta xuống thẳng luôn. Rồi hít ra đi, từ từ lại nâng đầu, nâng người lên, bụng thì còn bụng chạm thẳng luôn, người vào nâng lên khỏi thẳng, thở ra hạ xuống luôn. Lần hai nâng lên, thở ra, lần ba nâng, thở ra, lần bốn, lần năm, lần sáu, lần bảy nào, tiếp tục mà, lần tám cố lên, lần chín siết bụng nâng lên, thở hạ. Lần thứ 10 bắt đầu lên nào và thở ra hạ xuống, hạ cán xuống luôn, thả lỏng vai vai ra, thư giãn một chút. Chúng ta lên lần thứ hai. Rồi chúng ta bắt đầu lên lần thứ hai nào. Rồi hít ra đi, từ từ mọi người nâng đầu, nâng người lên, bụng thì còn bụng chạm sàn thôi, đùi vào nâng lên khỏi sàn, thở ra hạ xuống, hạ cán xuống luôn. Lần hai nâng lên, thở hạ. Lần ba nâng, thở hạ. Lần bốn, lần năm, lần sáu, lần thứ bảy nào, siết bụng à, thở hạ. Lần tám cố lên, thở hạ. Lần chín siết bụng nâng lên, thở hạ. Lần thứ 10 bắt đầu lên nào và thở ra hạ xuống. Rồi lên lần thứ ba nào mọi người. Rồi hít ra đi, từ từ mọi người nâng đầu, nâng người lên, bụng chỉ còn bụng chạm sàn thôi, đùi vào nâng lên khỏi sàn, thở ra hạ xuống, hạ cán xuống luôn. Lần hai nâng lên, thở hạ. Lần ba nâng, thở hạ. Lần bốn, lần năm, lần sáu, lần thứ bảy nào, tiếp tục mà, thở hạ. Lần tám cố lên, thở hạ. Lần chín siết bụng nâng lên, lần thứ 10 bắt đầu lên nào, hạ cán xuống luôn, thả lỏng vai vai ra. Rồi mọi người bây giờ đang hai tay đặt ở phía trước nhé mọi người. Hai cùi chỏ tay từ vai xuống, cùi chỏ tay trên một đường thẳng, chống mũi chân hít vào, nâng người lên. Điều chỉnh thân người một chút về cây thức, về tư thế plank nào, giữ lại 30 giây. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been on the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
xuống, nằm xuống thư giãn một chút nằm xuống. Rồi, lại lần cuối nào mọi người. Lần cuối chúng ta sẽ giữ một phút nhé. Cố này, chống một chân nâng lên. Ở đây. Xếp bụng. Cố lên mọi người. Tư thế này đơn giản vô cùng, nhưng chúng ta không ngộ, vô cùng quan trọng luôn. Lại điều hòa hơi thở của chiếc cứng này, điều hòa hơi thở của chiếc cứng này. Rồi lại tiếp tục mọi người nhé, lên tiếp nào, ba tay lạc chống hai thành dòng tay xuống, đặt nhau người lên về tư thế lặng. Chúng ta đứng lại ở đây, siết bụng, chúng ta bắt đầu đánh hẳn, hít vào đánh sang trái là thở đến sang phải, hít đánh trái, thở đến phải, siết bụng, hít đánh trái. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Thở đến phải, hít đánh trái, thở đến phải và hít nâng lên. Đứng lại một chút, chúng ta lần thứ hai. Bắt đầu lần thứ hai. Hít vào đánh sang trái nào, thở đánh sang phải, hít đánh trái, thở đánh phải, siết bụng, hít đánh trái, thở đánh phải, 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 hít đánh trái, thở đánh phải và hít nâng lên. Đứng lại một chút nữa, bắt đầu lần thứ ba. Hít vào đánh sang trái nào, thở đánh sang phải, hít đánh trái, thở đánh phải, siết bụng, hít đánh trái, thở đánh phải, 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 hít đánh trái, thở đánh phải và hít nâng lên. Rồi hạ cơ thể xuống, nằm về thẳng của mình nhé. Và thư giãn người tiếp này. Rồi thì cứ nâng người lên nằm người, nâng người lên. Chúng ta hạ mông ngồi vào gót chân. Đưa vào hơi thở của mình lại để cho một chút. Hít thở sâu ra. Rồi, chúng ta mọi người nâng hai tay lên song song với nhau. Mọi người thấy bắp tay của chúng ta đang song song với sàn này. Hít vào mở ra, mở vai, mở ra, đi về đổ ngược lại. Lúc nãy tay đặt ở trên, bây giờ tay để dưới. Mở lại. Hít vào, siết bụng ra. Hít đột. Siết cực. Siết cực. Đẩy ngược lên, mở vai ra. Siết bụng. Làm đè phần ba vùng ngực của mình nằm mọi người. Sau khi làm mỏi tay